Many of us were tired. Nhiều người trong chúng tôi đã mệt. Many of us were tired. He didn't say a word. Anh ấy không nói gì cả. He didn't say a word. I helped him yesterday. Hôm qua tôi đã giúp anh ta. I helped him yesterday. She wears a lot of makeup. Cô ấy trang điểm rất đậm. She wears a lot of makeup. It seems to me that he is honest. Tớ thấy anh ấy có vẻ thật thà. It seems to me that he is honest. I was not as strong as my father. Tôi không mạnh mẽ như cha của mình. I was not as strong as my father. Do you know when she will come? Bạn có biết khi nào cô ấy sẽ đến không? Do you know when she will come? Do as you like. Anh cứ làm điều anh thích đi. Do as you like. They made me go there. Họ bắt tôi phải đến đó. They made me go there. Where will we eat? Chúng ta sẽ ăn ở đâu? Where will we eat? Please take care of yourself. Làm ơn hãy chăm sóc bản thân mình. Please take care of yourself. Will you help me with my homework? Cậu sẽ giúp tớ làm bài tập về nhà chứ? Will you help me with my homework? Whose room is this? Căn phòng này là của ai? Whose room is this? Take off your coat and make yourself at home. Hãy cởi áo khoác của bạn và tự nhiên như ở nhà nhé. Take off your coat and make yourself at home. What is the name of that river? Tên của con sông đó là gì? What is the name of that river? They live downstairs. Họ sống ở tầng dưới. They live downstairs. This newspaper is free. Tờ báo này miễn phí. This newspaper is free. Whose friend is he? Anh ấy là bạn của ai vậy? Whose friend is he? I guess that she is 40. Tôi đoán cô ấy 40 tuổi. I guess that she is 40. He's always short of money. Anh ta luôn thiếu thốn tiền bạc. He's always short of money. Thank you for today. Cảm ơn anh vì ngày hôm nay. Thank you for today. Tell me about it. Kể cho tớ nghe về điều đó đi. Tell me about it. He was standing. Lúc đó anh ấy đang đứng. He was standing. There are 5 pencils here. Ở đây có 5 cái bút chì. There are 5 pencils here. Which do you prefer, apples or bananas? Bạn thích thứ nào hơn, táo hay chuối? Which do you prefer, apples or bananas? Now stop crying. Bây giờ hãy nín khóc đi nào. Now stop crying. Eat everything. Ăn mọi thứ. Eat everything. The food is getting cold. Thức ăn đang nguội dần. The food is getting cold. I'm proud of you. Tớ tự hào về cậu. I'm proud of you. We have made friends with Tom. Chúng tớ đã kết bạn với Tom. We have made friends with Tom. I want a tie to go with this suit. Tôi muốn có một chiếc cà vạt để mặc với bộ com lê này. I want a tie to go with this suit. I am happy. Tớ rất vui. I am happy. I bought a few eggs and a little milk. Tôi đã mua một vài quả trắng và ít sữa. I bought a few eggs and a little milk. I have an earache. Tôi bị đau tai. I have an earache. What are they made of? Chúng làm từ gì vậy? What are they made of? I caught 3 fish yesterday. Hôm qua tôi bắt được 3 con cá. I caught 3 fish yesterday. I have a bad headache. Tôi bị nhức đầu kinh khủng. I have a bad headache. I envy him. Tôi ghen tị với anh ấy. I envy him.
There is no meat left in the fridge. Không còn thịt trong tủ lạnh. There is no meat left in the fridge. Hey, what happened? Này, chuyện gì đã xảy ra vậy? Hey, what happened? I'd like to call my parents. Em muốn gọi cho bố mẹ em. I'd like to call my parents. She has flowers in her hand. Cô ấy cầm hoa trên tay. She has flowers in her hand. You may give the book to whoever wants it. Bạn có thể tặng cuốn sách cho bất cứ ai muốn có nó. You may give the book to whoever wants it. I am terribly hungry. Tôi đang đói khủng khiếp. I am terribly hungry. I felt very happy. Tôi đã cảm thấy rất hạnh phúc. I felt very happy. Don't make a mistake. Đừng phạm lỗi đấy. Don't make a mistake. My sister is having a baby in June. Chị tôi sẽ có em bé vào tháng 6. My sister is having a baby in June. I like skiing very much. Tôi rất thích trượt tuyết. I like skiing very much. My stomach is growling. Bụng tôi đang kêu. My stomach is growling. This is their house. Đây là nhà của họ. This is their house. I will be back at 6:30. Tôi sẽ quay lại lúc 6:30. I will be back at 6:30. This is the biggest cat that I've ever seen. Đây là con mèo to nhất mà tôi từng thấy. This is the biggest cat that I've ever seen. When did you see them first? Bạn nhìn thấy họ lần đầu khi nào? When did you see them first? It's up to you to decide. Tùy bạn quyết định. It's up to you to decide. What is your address? Địa chỉ của anh là gì? What is your address? I am accustomed to cold weather. Tôi quen với khí hậu lạnh. I am accustomed to cold weather. He usually gets up at 6. Anh ấy thường thức dậy lúc 6 giờ. He usually gets up at 6. What do you usually do on Sundays? Bạn thường làm gì vào ngày Chủ nhật? What do you usually do on Sundays? Do you like black cats? Bạn có thích mèo đen không? Do you like black cats? She traveled all over the world. Cô ấy du lịch vòng quanh thế giới. She traveled all over the world. She reluctantly went by herself. Cô ấy đã miễn cưỡng đi một mình. She reluctantly went by herself. Every door in the house is locked. Tất cả cửa trong ngôi nhà đã được khóa. Every door in the house is locked. Let's open the window. Hãy mở cửa sổ nào. Let's open the window. I forgot to lock the storeroom. Tôi quên khóa kho. I forgot to lock the storeroom. Let's take a break. Cùng nghỉ một lát thôi nào. Let's take a break. Excuse me, but may I open the window? Xin lỗi, nhưng tôi có thể mở cửa sổ không? Excuse me, but may I open the window? It smells delicious. Nó có vẻ thơm ngon. It smells delicious. Talking in the library is not allowed. Không được phép nói chuyện trong thư viện. Talking in the library is not allowed. Why did you do that? Tại sao anh làm như thế? Why did you do that? He was just behind me. Anh ấy ở ngay sau tôi. He was just behind me. There is a page missing. Có một trang bị khuyết. There is a page missing. The island is warm all year. Hòn đảo này nóng quanh năm. The island is warm all year. It took 5 minutes to get to the station. Mất 5 phút để đến ga. It took 5 minutes to get to the station. Let's finish it right away.
Hãy cùng kết thúc nó ngay. Let's finish it right away. I belong to the baseball team. Tôi ở trong đội bóng chày. I belong to the baseball team. Please pass me the sugar. Làm ơn đưa cho tôi đường. Please pass me the sugar. Is this ball yours or hers? Đây là quả bóng của bạn hay của cô ấy? Is this ball yours or hers? We live near a big library. Chúng tôi sống gần một thư viện lớn. We live near a big library. I must visit my friend in the hospital. Mình phải vào thăm bạn trong bệnh viện. I must visit my friend in the hospital. I had breakfast at 7:30. Đã dùng bữa sáng lúc 7 giờ 30. I had breakfast at 7:30. He is trusted by his parents. Anh ấy được bố mẹ tin tưởng. He is trusted by his parents. We reached London at midnight. Chúng tôi đến tới London vào lúc nửa đêm. We reached London at midnight. The printer needs paper. Máy in cần giấy. The printer needs paper. The weather is usually hot in July. Vào tháng 7, trời thường nóng. The weather is usually hot in July. What is she like? Cô ấy như thế nào? What is she like? He knows a lot about animals. Anh ấy biết rất nhiều về động vật. He knows a lot about animals. I think we had better wait another 30 minutes. Tôi nghĩ là chúng ta nên chờ thêm 30 phút nữa. I think we had better wait another 30 minutes. You may go there. Bạn có thể đến đó. You may go there. I'm learning music. Tớ đang học nhạc. I'm learning music. He knows nothing about the plan. Anh ta không biết gì về kế hoạch. He knows nothing about the plan. He does not know English, much less French. Anh ấy không biết tiếng Anh, tiếng Pháp lại càng không. He does not know English, much less French. I've caught a cold. Tôi bị cảm cúm. I've caught a cold. I usually walk to school. Tớ thường xuyên đi bộ tới trường. I usually walk to school. You and I have something in common. Bạn và tôi có điểm chung đấy. You and I have something in common. This book isn't worth reading. Cuốn sách này không hề đáng đọc. This book isn't worth reading. I'm from Singapore. Tôi đến từ Singapore. I'm from Singapore. The twins look exactly alike. Cặp sinh đôi trông giống y hệt nhau. The twins look exactly alike. We're going to have a test today. Chúng ta sẽ có bài kiểm tra vào ngày hôm nay. We're going to have a test today. Why is it so hot? Tại sao nó lại nóng như thế? Why is it so hot? It's very hot here. Ở đây nóng thật. It's very hot here. My wife is preparing dinner right now. Vợ tôi đang chuẩn bị bữa tối ngay lúc này. My wife is preparing dinner right now. He still writes to me from time to time. Anh ấy vẫn thường viết thư cho tôi. He still writes to me from time to time. He is good at driving. Anh ấy giỏi lái xe. He is good at driving. I speak a little Japanese. Anh nói được một ít tiếng Nhật. I speak a little Japanese. Why don't you come to the movies with me? Sao bạn không đi xem phim với mình nhỉ? Why don't you come to the movies with me? My family goes to Italy every year. Gia đình tôi đến Ý hàng năm. My family goes to Italy every year. What's your name? Bạn tên là gì? What's your name? Can you pick me up at the station? Cậu có thể đón tớ tại nhà ga không? Can you pick me up at the station?
May I go to the toilet? Tôi có thể đi vệ sinh không? May I go to the toilet? Children should play outside. Trẻ em nên được vui chơi bên ngoài. Children should play outside. Don't leave the window open. Đừng để cửa sổ mở. Don't leave the window open. I have an idea. Tôi có một ý tưởng. I have an idea. These aren't my books. Đây không phải là sách của tôi. These aren't my books. She is about to leave. Cô ấy sắp đi rồi. She is about to leave. Look at the map on page 62. Nhìn vào bản đồ ở trang 62. Look at the map on page 62. I have a pretty dog. Tôi có một con chó rất xinh. I have a pretty dog. The boy acknowledged having lied. Cậu bé thừa nhận đã nói dối. The boy acknowledged having lied. It looks like snow. Nó giống như là tuyết vậy. It looks like snow. Winter in New York can be very cold. Mùa đông ở New York có thể rất lạnh. Winter in New York can be very cold. Don't stop here. Đừng dừng tại đây. Don't stop here. I left my dictionary downstairs. Tôi để quyển từ điển của mình ở nhà dưới. I left my dictionary downstairs. You look very tired. Bạn trông rất mệt mỏi. You look very tired. He was robbed of all his money. Anh ấy bị cướp hết tiền. He was robbed of all his money. All the flowers in the garden are yellow. Tất cả những bông hoa trong vườn đều có màu vàng. All the flowers in the garden are yellow. He was right after all. Rốt cuộc thì anh ấy đã đúng. He was right after all. I went to Boston by train. Tôi đi tàu đến Boston. I went to Boston by train. Can you help me? Cậu có thể giúp tớ không? Can you help me? My father insisted that we should go. Bố tôi khăng khăng rằng chúng tôi nên đi. My father insisted that we should go. Time flies like an arrow. Thời gian như con thoi đưa. Time flies like an arrow. She wants to be a designer. Cô ấy muốn trở thành một nhà thiết kế. She wants to be a designer. Wait for a moment outside the room. Hãy đợi ngoài phòng một lát. Wait for a moment outside the room. Why are you so late? Tại sao bạn lại đến muộn thế? Why are you so late? Please open the window. Làm ơn hãy mở cửa sổ ra. Please open the window. When do you play tennis? Cô thường chơi tennis khi nào? When do you play tennis? When would it be convenient for you? Khi nào sẽ thuận tiện cho bạn? When would it be convenient for you? I can understand him perfectly. Tôi có thể hiểu hết con người anh ấy. I can understand him perfectly. I stayed up late last night. Đêm qua, tôi đã thức đêm muộn. I stayed up late last night. Everybody loves music. Mọi người đều yêu âm nhạc. Everybody loves music. My father smokes. Bố tôi hút thuốc. My father smokes. I wish I had a house of my own. Tôi ước có một ngôi nhà của riêng mình. I wish I had a house of my own. Come again tomorrow. Hãy quay lại vào ngày mai. Come again tomorrow. I have many things to do. Tôi có nhiều việc phải làm. I have many things to do. Fruits have seeds in them. Hoa quả có hạt ở trong. Fruits have seeds in them. Come and help us. Đến giúp chúng tớ với. Come and help us. The telephone rang several times. Điện thoại đã reo vài lần. The telephone rang several times.
I persuaded him to take part in it. Tôi đã thuyết phục anh ấy tham gia. I persuaded him to take part in it. Let me go alone. Để tôi đi một mình. Let me go alone. She refused his proposal. Cô ấy đã từ chối lời cầu hôn của anh ta. She refused his proposal. My mother is 2 years younger than my father. Mẹ tôi trẻ hơn bố tôi 2 tuổi. My mother is 2 years younger than my father. They have English lessons 3 times a week. Họ có tiết tiếng Anh 3 lần một tuần. They have English lessons 3 times a week. Keep your room clean. Hãy giữ phòng của bạn thật sạch. Keep your room clean. Her face turned red. Khuôn mặt anh ta trở nên đỏ rực. Her face turned red. The box is made of wood. Chiếc hộp được làm bằng gỗ. The box is made of wood. He came back from America. Anh ấy đã trở về từ Mỹ. He came back from America. This box is full of books. Chiếc hộp chứa đầy những quyển sách. This box is full of books. I don't like her. Tớ không thích bà ấy. I don't like her. She kept him waiting for a long time. Cô ấy bắt anh ấy phải đợi trong thời gian dài. She kept him waiting for a long time. Don't tell lies. Đừng nói dối. Don't tell lies. The Netherlands is a small country. Hà Lan là một quốc gia nhỏ. The Netherlands is a small country. He has a passive character. Tính cách của anh ta rất thụ động. He has a passive character. Why do you say that? Sao anh lại nói như vậy? Why do you say that? Don't spill the beans. Đừng làm đổ đậu. Don't spill the beans. His temperature is normal. Nhiệt độ của anh ấy đang bình thường. His temperature is normal. She hung the calendar on the wall. Cô ấy treo lịch trên tường. She hung the calendar on the wall. I'm sorry, I dropped my knife. Xin lỗi, tôi làm rơi con dao. I'm sorry, I dropped my knife. Do you mind if I open the window? Bạn có phiền không nếu tôi mở cửa sổ? Do you mind if I open the window? Those books are theirs. Những quyển sách đó là của họ. Those books are theirs. My idea is quite different from yours. Ý tưởng của tôi khá khác biệt so với bạn. My idea is quite different from yours. What did the doctor say? Bác sĩ đã nói gì vậy? What did the doctor say? May I ask you something? Tôi có thể hỏi bạn một vài điều không? May I ask you something? Did you call your friend in Canada? Có phải cậu đã gọi cho bạn của mình ở Canada? Did you call your friend in Canada? Have you seen my glasses anywhere? Bạn có nhìn thấy cặp kính gửi tôi ở đâu không? Have you seen my glasses anywhere? It is likely to rain today. Có vẻ hôm nay sẽ mưa đấy. It is likely to rain today. I told him to come. Tớ đã bảo anh ấy đến. I told him to come. I put it in the drawer. Tôi để nó trong ngăn kéo. I put it in the drawer. Name and address, please. Vui lòng cho biết tên và địa chỉ. Name and address, please. She decided not to attend the meeting. Cô ấy đã quyết định không tham dự cuộc họp. She decided not to attend the meeting. Have you ever seen a kangaroo? Bạn đã bao giờ nhìn thấy một con chuột túi chưa? Have you ever seen a kangaroo? Nobody can break his record. Không ai có thể phá vỡ kỷ lục của anh ấy. Nobody can break his record. My headache has gone. Cơn đau đầu của tôi đã biến mất. My headache has gone.
Take anything you want. Cứ lấy thứ gì bạn muốn. Take anything you want. I have a tourist visa. Bác có visa du lịch. I have a tourist visa. Have you ever seen Tokyo Tower? Bạn đã bao giờ nhìn thấy tháp Tokyo chưa? Have you ever seen Tokyo Tower? I want some water. Cháu muốn uống một ít nước. I want some water. I want to eat something. Tôi muốn ăn gì đó. I want to eat something. I'm easygoing. Tính cách của tôi rất thoải mái. I'm easygoing. I would like to go fishing, if possible. Nếu có thể, tôi muốn đi câu cá. I would like to go fishing, if possible. They have 2 daughters. Họ có 2 cô con gái. They have 2 daughters. We played soccer yesterday. Chúng tôi đã chơi bóng ngày hôm qua. We played soccer yesterday. Thank you in advance. Xin cảm ơn bạn trước. Thank you in advance. Does this bus go to the beach? Chiếc xe buýt này có đi đến biển không? Does this bus go to the beach? He is very young. Cậu ấy rất trẻ. He is very young. I went for a walk in the park. Tôi đi dạo trong công viên. I went for a walk in the park. It is difficult for me to answer the question. Rất khó cho tôi để trả lời câu hỏi này. It is difficult for me to answer the question. Aren't you thirsty? Bạn không khát sao? Aren't you thirsty? I'll miss you. Tôi sẽ nhớ bạn đấy. I'll miss you. Since I was thirsty, I drank water. Vì tôi khát nước, nên tôi đã uống nước. Since I was thirsty, I drank water. Please lend me your car. Cho em mượn xe ô tô của anh đi. Please lend me your car. How's business? Công việc thế nào rồi? How's business? Everybody likes him. Mọi người đều quý anh ấy. Everybody likes him. It's not so far. Nó không quá xa đâu. It's not so far. Water freezes at 0 degrees centigrade. Nước đóng băng ở nhiệt độ 0 độ C. Water freezes at 0 degrees centigrade. Is there a curfew? Có giờ giới nghiêm không? Is there a curfew? I went hiking. Tôi đã đi leo núi. I went hiking. Elephants live in Asia and Africa. Voi sống ở châu Á và châu Phi. Elephants live in Asia and Africa. For here or to go? Để ở đây hay mang đi? For here or to go? It snowed in Osaka. Tuyết đã rơi ở Osaka. It snowed in Osaka. When does it end? Khi nào nó kết thúc? When does it end? He took off his glasses. Anh ấy đã cởi kính. He took off his glasses. How far is it from here? Từ đây đến đó bao xa? How far is it from here? A mosquito just bit me. Một con muỗi vừa mới cắn tôi. A mosquito just bit me. I want to marry you. Anh muốn cưới em. I want to marry you. She can play the piano very well. Cô ấy có thể chơi piano rất giỏi. She can play the piano very well. He has no children. Anh ấy không có con. He has no children. He is crazy about baseball. Anh ấy phát cuồng vì bóng chày. He is crazy about baseball. Our teacher speaks French as well as English. Giáo viên của chúng tôi nói được cả tiếng Pháp và tiếng Anh. Our teacher speaks French as well as English. It's up to you. Điều đó phụ thuộc vào bạn. It's up to you. My dream is to be a firefighter.
Ước mơ của tôi là trở thành một lính cứu hỏa. My dream is to be a firefighter. You'd better not go. Tốt nhất là bạn không nên đi. You'd better not go. This is what I was waiting for. Đây là những gì tớ đã chờ đợi. This is what I was waiting for. I'd like to see you again next week. Tôi muốn gặp lại cô vào tuần sau. I'd like to see you again next week. Beautiful day, isn't it? Một ngày đẹp trời phải không? Beautiful day, isn't it? It rained hard all day. Trời mưa nặng hạt suốt cả ngày. It rained hard all day. I'll tell you a secret. Tôi sẽ kể cho bạn một bí mật. I'll tell you a secret. His aim is to become a doctor. Mục tiêu của anh ấy là trở thành một bác sĩ. His aim is to become a doctor. I had hoped to save more money. Tôi đã hy vọng rằng có thể tiết kiệm được nhiều tiền hơn. I had hoped to save more money. The girls began to laugh. Các cô gái bắt đầu cười. The girls began to laugh. Were you out last night? Tối qua bạn có ra ngoài không? Were you out last night? Prices continue to rise. Giá đã tiếp tục tăng. Prices continue to rise. This cake is sweet. Cái bánh này ngọt. This cake is sweet. She is good at speaking English. Cô ấy nói tiếng Anh rất giỏi. She is good at speaking English. I got acquainted with her in France. Tôi đã làm quen cô ấy ở Pháp. I got acquainted with her in France. Due to bad weather, the plane was late. Máy bay bị trễ do thời tiết xấu. Due to bad weather, the plane was late. Have you ever seen a panda? Bạn đã bao giờ thấy gấu trúc chưa? Have you ever seen a panda? I don't know where my watch is. Tôi không biết đồng hồ của mình đang ở đâu. I don't know where my watch is. He painted the ceiling blue. Anh ấy đã sơn trần nhà màu xanh. He painted the ceiling blue. I didn't go to school last month. Tháng trước, tớ đã không đến trường. I didn't go to school last month. The man robbed him of all his money. Người đàn ông cướp hết tiền của anh ấy. The man robbed him of all his money. He often makes people angry. Anh ấy thường khiến mọi người tức giận. He often makes people angry. Who is your teacher? Ai là giáo viên của bạn? Who is your teacher? I'm glad to see you. Rất vui được gặp bạn. I'm glad to see you. My father died of lung cancer. Bố tôi mất vì ung thư phổi. My father died of lung cancer. It is going to rain this afternoon. Chiều nay trời sẽ mưa. It is going to rain this afternoon. I will introduce her husband to you. Mình sẽ giới thiệu chồng cô ấy cho bạn. I will introduce her husband to you. I play tennis. Tôi chơi tennis. I play tennis. English is difficult to learn. Học tiếng Anh rất khó. English is difficult to learn. Who is that woman? Người phụ nữ đó là ai? Who is that woman? This blouse is cotton. Chiếc áo này làm từ cốt tông. This blouse is cotton. He's 2 years older than Mary is. Anh ta lớn hơn Mary 2 tuổi. He's 2 years older than Mary is. Tell me the story. Kể tôi nghe câu chuyện nào. Tell me the story. The fruit went bad. Hoa quả đã bị hỏng. The fruit went bad. My wife will be glad to see you too. Vợ tôi cũng sẽ rất vui khi được gặp bạn. My wife will be glad to see you too. The car is very fast.
Xe này chạy rất nhanh. The car is very fast. He often goes to Tokyo. Anh ấy thường đến Tokyo. He often goes to Tokyo. I want to close my account. Tôi muốn đóng tài khoản của mình. I want to close my account. This is my dog. Đây là con chó của tôi. This is my dog. Don't be afraid to make mistakes when speaking English. Đừng sợ mắc lỗi khi nói tiếng Anh. Don't be afraid to make mistakes when speaking English. The sooner, the better. Càng sớm càng tốt. The sooner, the better. Our children like dogs, but I prefer cats. Con của chúng tôi thích chó, nhưng tôi thích mèo hơn. Our children like dogs, but I prefer cats. Have you finished reading the novel? Bạn đã đọc xong cuốn tiểu thuyết đó chưa? Have you finished reading the novel? He feels very happy. Anh ta cảm thấy rất hạnh phúc. He feels very happy. We depend on you. Chúng tôi phụ thuộc vào bạn. We depend on you. I'll give you a prescription. Tôi sẽ kê đơn cho anh. I'll give you a prescription. I have a headache. Tôi bị nhức đầu. I have a headache. He stopped the car. Anh ấy đã dừng xe lại. He stopped the car. He knocked his knee against the chair. Anh ấy đã đập đầu gối vào ghế. He knocked his knee against the chair. Did you telephone him? Có phải bạn đã gọi điện cho anh ta? Did you telephone him? Would you please turn down the TV? Anh vui lòng vặn nhỏ tivi lại, được không? Would you please turn down the TV? Is he right? Anh ấy có đúng không? Is he right? She went home. Cô ấy đã về nhà rồi. She went home. I can't stand the noise. Tôi không thể chịu được tiếng ồn. I can't stand the noise. We arrived at the office on time. Chúng tôi đến văn phòng đúng giờ. We arrived at the office on time. He is taking a walk. Anh ấy đang đi dạo. He is taking a walk. Do you have some time? Cậu có thời gian không? Do you have some time? This book seemed interesting. Cuốn sách này có vẻ thú vị đấy. This book seemed interesting. Close your eyes, please. Xin hãy nhắm mắt lại. Close your eyes, please. He accepted the job. Anh ấy đã nhận việc. He accepted the job. Take good care of yourself. Hãy chăm sóc bản thân mình thật tốt. Take good care of yourself. Obviously, he is wrong. Rõ ràng là anh ấy sai. Obviously, he is wrong. Can I borrow your umbrella? Tôi có thể mượn chiếc ô của bạn không? Can I borrow your umbrella? Does someone here speak Japanese? Có ai ở đây biết nói tiếng Nhật không? Does someone here speak Japanese? We moved into a new house. Chúng tôi đã chuyển đến một ngôi nhà mới. We moved into a new house. I've met him on several occasions. Tôi đã gặp anh ấy vài lần. I've met him on several occasions. I'm too busy to help him. Tôi quá bận rộn để có thể giúp anh ấy. I'm too busy to help him. I wanted red shoes. Em muốn có giày đỏ. I wanted red shoes. This room doesn't get a lot of sun. Căn phòng này không có nhiều ánh nắng mặt trời nhỉ? This room doesn't get a lot of sun. Some boys came into the classroom. Một vài cậu bé vào lớp học. Some boys came into the classroom. She looks very lovely. Cô ấy trông rất đáng yêu. She looks very lovely. He is a good violinist. Anh ấy là một nghệ sĩ vĩ cầm giỏi.
He is a good violinist. You'd better not go there. Tốt hơn hết, bạn không nên đến đó. You'd better not go there. The knife is not sharp. Con dao ấy không sắc. The knife is not sharp. I have many friends in foreign countries. Tôi có nhiều người bạn ở nước ngoài. I have many friends in foreign countries. We were in a hurry. Khi đó chúng tôi đang vội. We were in a hurry. She is a very good teacher. Cô ấy là một giáo viên tốt. She is a very good teacher. We sat down face to face. Chúng tôi ngồi đối mặt nhau. We sat down face to face. Who broke this window? Ai đã làm vỡ cái cửa sổ này? Who broke this window? Tom was sick in bed last Sunday. Tom đã bị ốm liệt giường vào Chủ nhật tuần trước. Tom was sick in bed last Sunday. Where is the entrance to the museum? Cổng vào bảo tàng ở đâu vậy? Where is the entrance to the museum? It is Monday today. Hôm nay là thứ Hai. It is Monday today. The supermarket opens at 10 o'clock. Siêu thị mở cửa vào lúc 10 giờ đúng. The supermarket opens at 10 o'clock. I mean no harm. Tớ không cố ý làm như vậy. I mean no harm. I failed the tests. Tôi đã không vượt qua được các bài kiểm tra. I failed the tests. I don't like this jacket. Tôi không thích cái áo khoác này. I don't like this jacket. Those are their books. Những cuốn sách là của họ. Those are their books. A majority voted against the bill. Đa số mọi người đã bỏ phiếu chống lại dự luật. A majority voted against the bill. He stopped to talk to them. Anh ấy đã dừng lại để nói chuyện với họ. He stopped to talk to them. Bread is made from wheat. Bánh mì được làm từ lúa mì. Bread is made from wheat. Wouldn't you like another glass of beer? Anh có muốn uống một cốc bia nữa không? Wouldn't you like another glass of beer? I remember seeing her somewhere. Tôi nhớ gặp cô ấy ở đâu đó. I remember seeing her somewhere. He went to a fruit store first. Anh ấy đã đến cửa hàng hoa quả trước. He went to a fruit store first. I can't stand up. Tôi không thể đứng dậy. I can't stand up. He carried a bag full of apples. Anh ấy đã mang theo một túi đầy táo. He carried a bag full of apples. Tom is eager to buy a new car. Tom đang rất háo hức mua chiếc xe hơi mới. Tom is eager to buy a new car. Do you go to school by bus? Bạn đi xe buýt đến trường à? Do you go to school by bus? I've lost a little weight. Tôi đã giảm một ít cân. I've lost a little weight. What do you mean? Ý bạn là gì? What do you mean? He advised her to stop drinking. Anh ấy đã khuyên cô ta bỏ rượu. He advised her to stop drinking. I ate a hamburger and ordered another. Tôi đã ăn một chiếc hamburger và gọi thêm một chiếc nữa. I ate a hamburger and ordered another. They went to the zoo by bus yesterday. Hôm qua, họ đã đi đến sở thú bằng xe buýt. They went to the zoo by bus yesterday. I'll be busy tomorrow. Ngày mai mình bận. I'll be busy tomorrow. He comes round once a week. Anh ấy đến một lần một tuần. He comes round once a week. I like to travel by myself. Tôi thích đi du lịch một mình. I like to travel by myself. My little brother can read English. Em trai tớ có thể đọc tiếng Anh. My little brother can read English.
You must pay attention to him. Cậu phải chú ý tới anh ấy. You must pay attention to him. He laughed in spite of himself. Anh ấy đã phải bật cười. He laughed in spite of himself. Your dog always barks at me. Con chó của cậu luôn sủa tớ. Your dog always barks at me. I neither smoke nor drink. Tôi không hút thuốc, cũng không uống rượu. I neither smoke nor drink. Don't be so angry. Đừng quá tức giận. Don't be so angry. I listen to the radio every night. Tôi nghe radio mỗi tối. I listen to the radio every night. Visitors may not feed the animal. Du khách có lẽ sẽ không được cho các con vật ăn. Visitors may not feed the animals. This novel is difficult to understand. Cuốn tiểu thuyết này thật khó hiểu. This novel is difficult to understand. I hurt my elbow. Tớ đã làm khuỷu tay mình bị thương. I hurt my elbow. I want to drive. Tôi muốn lái xe. I want to drive. She has been absent from school for 5 days. Cô ấy đã nghỉ học 5 ngày rồi. She has been absent from school for 5 days. Please close the door quietly. Xin hãy đóng cửa lại thật khẽ. Please close the door quietly. He's very angry with you. Anh ấy đang rất tức giận với bạn. He's very angry with you. My money was stolen. Tiền của tôi đã bị đánh cắp. My money was stolen. She spoke as though nothing had happened. Cô ấy đã nói như chưa từng có chuyện gì xảy ra. She spoke as though nothing had happened. I waited for her for a long time. Tôi đợi cô ấy lâu rồi. I waited for her for a long time. There's no evidence. Không có bằng chứng nào cả. There's no evidence. Take care. Bảo trọng. Take care. What did you eat for breakfast? Bạn ăn gì trong bữa sáng thế? What did you eat for breakfast? We have few opportunities to speak German. Chúng tớ có ít cơ hội để nói tiếng Đức. We have few opportunities to speak German. How much is this tie? Cái cà vạt này bao nhiêu tiền? How much is this tie? He rang the doorbell. Anh ấy bấm chuông. He rang the doorbell. I nearly made a mistake. Tôi gần như đã mắc lỗi. I nearly made a mistake. I want to go to America someday. Tôi muốn đến Hoa Kỳ vào một ngày nào đó. I want to go to America someday. There is no smoke without fire. Không có lửa làm sao có khói. There is no smoke without fire. The boy ran away. Cậu bé đã bỏ chạy. The boy ran away. I fell asleep before my father came home. Tôi đã ngủ thiếp đi trước khi bố tôi về. I fell asleep before my father came home. He asked her if she knew him. Anh ấy hỏi cô ấy có biết anh ấy không? He asked her if she knew him. They have lived in this town for 10 years. Chúng tôi đã sống ở thị trấn này 10 năm rồi. They have lived in this town for 10 years. She can't swim. Cô ấy không biết bơi. She can't swim. Don't drop that cup. Đừng làm rơi cái cốc đấy. Don't drop that cup. She likes oranges. Cô ấy thích cam. She likes oranges. This is too easy for him. Thứ này quá dễ đối với anh ấy. This is too easy for him. This beer is not cold enough. Bia này không đủ lạnh. This beer is not cold enough. Are you free this afternoon? Chiều nay bạn có rảnh không? Are you free this afternoon?
This bus can hold 50 people. Chiếc xe buýt này có thể chứa 50 người. This bus can hold 50 people. Tell me what you want. Nói với anh, em muốn gì nào? Tell me what you want. No one could solve the problem. Không ai có thể giải quyết vấn đề. No one could solve the problem. A turkey is a little bigger than a chicken. Một con gà Tây to hơn một con gà thường. A turkey is a little bigger than a chicken. Would you please stop talking? Bạn làm ơn đừng nói được không? Would you please stop talking? There is an orange on the table. Có một quả cam ở trên bàn. There is an orange on the table. I returned home by train. Tôi trở về nhà bằng tàu. I returned home by train. I don't know if she will come. Tôi không biết liệu cô ấy có đến không. I don't know if she will come. I'll be with you in a second. Tôi sẽ đến bên bạn ngay đây. I'll be with you in a second. How long is he going to stay in Japan? Anh ấy sẽ ở lại Nhật trong bao lâu? How long is he going to stay in Japan? I like neither of them. Tôi không thích cả hai. I like neither of them. That shop has many customers. Cửa hàng đó có rất nhiều khách hàng. That shop has many customers. I don't like it at all. Tôi không thích nó một chút nào. I don't like it at all. Can you come for dinner tonight? Tối nay em có thể đến ăn tối không? Can you come for dinner tonight? This song is very popular in Japan. Bài hát này rất phổ biến ở Nhật Bản. This song is very popular in Japan. There is a fork missing. Đang thiếu một cái nĩa. There is a fork missing. Could you drive more slowly? Anh có thể lại chậm hơn được không? Could you drive more slowly? No news is good news. Không có tin nào tốt cả. No news is good news. She is practicing the violin now. Bây giờ cô ấy đang tập đàn vĩ cầm. She is practicing the violin now. The policeman was off duty. Viên cảnh sát đã hết giờ làm việc. The policeman was off duty. Sugar dissolves in water. Đường tan trong nước. Sugar dissolves in water. Do you see him often? Bạn có gặp anh ấy thường xuyên không? Do you see him often? This is a little gift for you. Đây là một món quà nhỏ dành cho bạn. This is a little gift for you. I can't lift my right arm. Em không thể nhấc cánh tay phải của mình lên. I can't lift my right arm. He ran into the room. Anh ấy đã chạy vào phòng. He ran into the room. I can swim well. Anh ấy có thể bơi rất giỏi. I can swim well. I don't like cheese very much. Tôi không thích phô mai lắm. I don't like cheese very much. She went from London to Paris. Cô ấy đã đi từ London đến Paris. She went from London to Paris. Where should we go? Chúng ta nên đi đâu đây? Where should we go? I know she is sleeping. Tôi biết cô ấy đang ngủ. I know she is sleeping. It may rain tomorrow. Trời có thể sẽ mưa vào ngày mai. It may rain tomorrow. They forgot to lock the door. Họ đã quên khóa cửa. They forgot to lock the door. I have a black and white dog. Tôi có một con chó màu đen trắng. I have a black and white dog. He married my sister. Anh ấy đã kết hôn với chị gái của tôi. He married my sister. My hobby is collecting coins. Sở thích của tôi là thu thập tiền xu. My hobby is collecting coins.
Our project failed. Dự án của chúng tôi đã thất bại. Our project failed. I don't like coffee. Tôi không thích cà phê. I don't like coffee. He decided to go abroad. Anh ấy đã quyết định ra nước ngoài. He decided to go abroad. When I came home, John was studying. Khi tôi về tới nhà, John đang học bài. When I came home, John was studying. Can you run fast? Anh có thể chạy nhanh được không? Can you run fast? His English is quite good. Tiếng Anh của anh ấy khá tốt. His English is quite good. My brother was killed in a traffic accident. Anh trai tôi chết trong một tai nạn giao thông. My brother was killed in a traffic accident. I'd like to have a coffee. Tôi muốn một cốc cà phê. I'd like to have a coffee. You can study here. Bạn có thể học tại đây. You can study here. I'd like to send this package to Japan. Tôi muốn gửi gói này đến Nhật Bản. I'd like to send this package to Japan. My house is big. Nhà tôi rất lớn. My house is big. Don't ask me for money. Đừng hỏi mượn tiền tôi. Don't ask me for money. What time is it? Bây giờ là mấy giờ? What time is it? I hope today's ball game won't be canceled. Mình mong trận bóng hôm nay không bị hủy. I hope today's ball game won't be canceled. He became rich. Anh ấy trở nên giàu có. He became rich. As a matter of fact, it is true. Thật ra, đó là sự thật. As a matter of fact, it is true. Few people can speak a foreign language perfectly. Rất ít người có thể nói một ngoại ngữ một cách thành thạo. Few people can speak a foreign language perfectly. I shouldn't have gotten up so early. Tôi đáng nhẽ không nên dậy quá sớm. I shouldn't have gotten up so early. He returned from Holland in June. Anh ấy đã trở về Hà Lan vào tháng 6. He returned from Holland in June. My uncle gave me a camera. Chú tôi đã cho tôi một chiếc máy ảnh. My uncle gave me a camera. I got my right leg hurt in the accident. Chân phải của tôi bị thương trong một tai nạn. I got my right leg hurt in the accident. I want to learn how to swim. Tôi muốn học bơi. I want to learn how to swim. That's what we want to know. Đó chính là thứ chúng tôi muốn biết. That's what we want to know. I went there yesterday. Tôi đến đó vào hôm qua. I went there yesterday. He explained the matter to me. Anh ấy đã giải thích vấn đề đó với tôi. He explained the matter to me. We saw clouds above the mountain. Chúng tôi nhìn thấy những đám mây ở trên núi. We saw clouds above the mountain. Please do it quickly. Làm ơn, hãy nhanh tay lên. Please do it quickly. Which is mine? Cái nào là của tôi? Which is mine? He was married to her sister. Anh ấy cưới chị của cô ấy. He was married to her sister. He is still young. Cậu ấy vẫn còn trẻ. He is still young. I looked for the key. Tôi đã đi tìm chìa khóa. I looked for the key. He lives next to me. Anh ấy sống cạnh tôi. He lives next to me. I am pretty sure. Tôi khá là chắc chắn. I am pretty sure. Let me handle this. Để tớ xử lý việc này. Let me handle this. Please turn on the TV. Làm ơn bật tivi lên. Please turn on the TV. My car was stolen last night. Xe của tôi đã bị đánh cắp đêm qua. My car was stolen last night.
The pain is getting worse. Cơn đau ngày càng tệ hơn. The pain is getting worse. This is an automatic door. Đây là cửa tự động. This is an automatic door. What a beautiful flower. Bông hoa thật là đẹp. What a beautiful flower. Do it right now before you forget. Làm luôn đi trước khi bạn quên. Do it right now before you forget. A driver was sleeping in the car. Một tài xế đang ngủ trong xe hơi. A driver was sleeping in the car. May I help you? Tôi có thể giúp gì cho bạn? May I help you? What time do we leave tomorrow? Ngày mai mấy giờ chúng ta khởi hành? What time do we leave tomorrow? What are you going to have? Bạn sẽ có cái gì vậy? What are you going to have? Asia is much larger than Australia. Châu Á rộng hơn châu Úc nhiều. Asia is much larger than Australia. What are you waiting for? Cô còn chờ gì nữa? What are you waiting for? I'm very glad to see you. Tôi rất vui khi được gặp bạn. I'm very glad to see you. The chili burnt my tongue. Ớt làm cay cháy lưỡi tôi. The chili burnt my tongue. I'll be back in a wink. Em sẽ về nhanh thôi. I'll be back in a wink. Don't be taken in by his word. Đừng tin những gì anh ta nói. Don't be taken in by his words. It's secret. Đó là một bí mật. It's secret. Can I help? Tôi có thể giúp gì không? Can I help? I wish I could. Tôi ước là tôi có thể. I wish I could. Could you sign here? Bạn có thể ký ở đây không? Could you sign here? This is a very old book. Đây là một quyển sách cũ. This is a very old book. I met nobody on my way home. Tôi không gặp ai trên đường về nhà cả. I met nobody on my way home. I'm so happy. Mình rất vui. I'm so happy. There is no hope of success. Không có hy vọng thành công nào. There is no hope of success. Nothing remained in the refrigerator. Chả có gì trong tủ lạnh. Nothing remained in the refrigerator. He does not smoke. Anh ấy không hút thuốc. He does not smoke. I saw him jump. Tôi đã nhìn thấy anh ta nhảy. I saw him jump. I can read Spanish easily. Tôi có thể đọc tiếng Tây Ban Nha dễ dàng. I can read Spanish easily. She follows her brother wherever he goes. Anh trai cô ấy đi đâu, cô cũng đi theo. She follows her brother wherever he goes. How long will you stay here? Cậu sẽ ở lại đây bao lâu? How long will you stay here? Our refrigerator is out of order. Tủ lạnh của chúng tôi bị hỏng. Our refrigerator is out of order. I was busy all day. Tôi đã bận cả ngày. I was busy all day. He came to see me. Anh ta đến để gặp tôi. He came to see me. Please make the bed. Làm ơn dọn giường đi. Please make the bed. He is watching TV. Anh ấy đang xem TV. He is watching TV. It was a dark night. Đêm hôm đó rất tối. It was a dark night. I can't go, nor do I want to. Tôi không thể đi và tôi cũng không muốn đi. I can't go, nor do I want to. You look pale. Bạn trông nhợt nhạt quá. You look pale. What do you do? Bạn làm nghề gì? What do you do? I wonder if the plane will arrive on time. Tôi tự hỏi máy bay có đến đúng giờ không? I wonder if the plane will arrive on time.
She lives quite close by. Cô ấy sống khá gần đây. She lives quite close by. I'll call you later today. Tôi sẽ gọi lại cho bạn vào hôm nay. I'll call you later today. I also like cake. Mình cũng thích bánh ngọt. I also like cake. Let's have lunch. Cùng ăn trưa nào. Let's have lunch. I need a new bicycle. Tôi cần một chiếc xe đạp mới. I need a new bicycle. I'm not in favor of such a plan. Tôi không ủng hộ một kế hoạch như vậy. I'm not in favor of such a plan. Whose is this book? Cuốn sách này của ai vậy? Whose is this book? Have you eaten lunch yet? Bạn đã ăn trưa chưa? Have you eaten lunch yet? I am going to start. Tôi chuẩn bị bắt đầu đây. I am going to start. Would you like another apple? Bạn có muốn ăn thêm một quả táo không? Would you like another apple? It almost never rains here. Ở đây hầu như không bao giờ có mưa. It almost never rains here. Once more, please. Thêm một lần nữa, làm ơn. Once more, please. He loves her. Anh ta yêu cô ấy. He loves her. What did he say? Anh ấy đã nói gì? What did he say? Please pass me the butter. Làm ơn đưa tôi bơ. Please pass me the butter. I will come with you. Mình sẽ đi với bạn. I will come with you. I can't check my mail because the server is down. Tôi không thể kiểm tra thư của mình do máy chủ không hoạt động. I can't check my mail because the server is down. He plays golf on weekends. Anh ấy chơi golf vào cuối tuần. He plays golf on weekends. Can you do this problem? Bạn có thể giải quyết vấn đề này không? Can you do this problem? I heard someone calling my name. Tôi nghe ai đó đang gọi tên mình. I heard someone calling my name. Don't let me down. Đừng làm tôi thất vọng. Don't let me down. Don't turn off the light. Đừng tắt đèn. Don't turn off the light. This book isn't interesting at all. Cuốn sách này không hề thú vị chút nào. This book isn't interesting at all. He was patient. Anh ấy đã rất kiên nhẫn. He was patient. I want you to tell me the truth. Tôi muốn bạn nói cho tôi biết sự thật. I want you to tell me the truth. This table is reserved. Bàn này đã được đặt rồi. This table is reserved. Keep an eye on the bags. Hãy để mắt đến những cái túi. Keep an eye on the bags. I quit smoking 2 years ago. Anh bỏ thuốc cách đây 2 năm rồi. I quit smoking 2 years ago. My joints ache. Tôi bị đau khớp. My joints ache. Wash your face. Rửa mặt đi. Wash your face. Are you working? Bạn đang làm việc à? Are you working? He seems honest. Anh ta có vẻ trung thực. He seems honest. I don't like this sweater. Tôi không thích cái áo len này. I don't like this sweater.